luôn ạ. Ai có ly rượu, ly bia của mình thì chúng ta nâng ly lên để bắt đầu từ. Chúng ta sẽ cố gắng dùng bia nha, không ai dùng nước uống nha. Ai chưa có bia thì đều chúng ta bắt bia để dùng nha. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
love me. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.